Hà Nội, Trần Đăng Khoa. Hà Nội có trong chóng, cứ tự quay trong nhà. Không cần trời thổi gió, không cần bạn chạy xa. Hà Nội có nhiều hoa, bó từng chùm cẩn thận. Mấy chú vào mua hoa, tươi cười ra mặt trận. Hà Nội có Hồ Gươm, nước xanh như pha mực. Bên hồ ngọn tháp bút, viết thơ lên trời cao. Hà Nội có nhiều hào, bụng súng đầy những đạn. Và có nhiều búp bê, bóng tròn cho các bạn. Hà Nội có tàu điện, đi về cứ len ken. Người xuống và người lên, người nào trông cũng đẹp. Mấy năm giặc bắn phá, Ba Đình vẫn xanh cây. Trăng vàng chùa một cột, phủ Tây Hồ hoa bay.